Kênh Alo Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ nấu chè trôi nước nha. Chè trôi nước kiểu của mình mềm dẻo và mình ăn 2-3 ngày luôn vẫn ngon nha. Vì mình có pha thêm khoai môn ở trong bột thì dẻo mềm. Và cái phần nước đường mình nấu nó không có bị lên, nó ở trong veo không có bị đục nước. Rất là dễ, thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện món chè ngon này nha. Ở đây thì mình dùng 150g đậu xanh. Phần đậu xanh này các bạn vo rửa cho sạch, xong rồi mình ngâm nước khoảng 1 tiếng đồng hồ cho đậu nở ra. Rồi các bạn hãy cho vào trong nồi mình nấu. Và nấu đậu với 150 thì mình dùng 600ml nước thôi. Nấu đến khi nào mà thấy đậu nó sôi lên thì các bạn hạ lửa nhỏ, có bọt thì mình hớt cái phần bọt bỏ đi, rồi mình để lửa mình nấu riu riu cho nó cạn. Tiếp theo là mình có nửa cái củ khoai môn cao. Nửa củ này thì mình dùng 1 gói bột nếp. Nếu như các bạn dùng ít hơn hoặc là nhiều hơn thì có thể tăng hoặc là giảm. Rửa sạch xong rồi mình cắt ra nhỏ nhỏ để mình nấu cho nó nhanh mềm thôi à. Cắt ra vậy thì nấu nó rất là nhanh. Và khoai môn này nó có cái độ bột mình cho vào trong bột nó sẽ ngon hơn cái loại khoai môn sáp nha. Mình cho nước hơi nhiều một chút nha, tại vì phần nước này chút nữa mình dùng luôn. Và mình sẽ nấu trong vòng 10 phút cho phần khoai nó chín mềm. Và đây là 2 muỗng canh đường, chút xíu muối, để chút nữa mình cho vào phần nhân 50ml nước cốt dừa thôi, các bạn đừng có cho nhiều quá. Và đây là cái nước cốt đặc Phần đậu mình đã nấu cho nó chín và nó khô ráo vậy nè. Bây giờ mình sẽ đem vào trong chảo để đi xên nhân luôn. Cho hết phần đậu đã chín mềm vô. Các bạn nấu hơi khô nha, đừng có cho nhão quá chút mình xên lâu lắm Rồi mình cho 2 muỗng canh đường, chút xíu muối, nước cốt dừa. Thì phần nước cốt dừa này nó đặc, nó sẽ béo hơn. Còn nếu các bạn không thích thì bỏ qua nước cốt dừa cũng được. Xên với lửa nhỏ để cho nước cốt và đường nó thấm đều vào trong nhân, thì nhân nó sẽ khô ráo. Các bạn xên đến khi nào mà mình thấy nó tụ thành khói vậy nè, không có bị chảy nước, thì phần nhân của mình nó khô ráo. Một chút nữa mình vo viên mình nấu chè thì phần chè nó sẽ ngon nha. Quay trở lại khoai môn mình luộc được 10 phút. Bây giờ các bạn thấy nó mềm vậy nè, nó nở ra, nó chín mềm, sẽ vớt nó lên. Sẽ lấy cái phần khoai mình để riêng, cho hết vô trong thau nè, để chút nữa mình sẽ nghiền cho nó nhuyễn ra. Các bạn sẽ dùng cây nĩa mình nghiền cho nó nhuyễn ra vậy nè. Rất là dễ, tại vì khoai môn nó mềm lắm. Rồi để qua một bên nha. Thì phần bột mình dùng cái gói bột nếp Thái, thì các bạn dùng hiệu nào cũng được nha. Gói này là 500g. 100ml nước cốt dừa để pha vào trong bột. Vài cọng lá dứa nấu chè cho nồi chè của mình nó thơm ngon. 1 chén vung đường, muối. Cho hết cái gói bột nếp vô trong cái phần khoai hồi nãy mình nghiền ra. Mình nghiền ra nè. 500g thì mình dùng nửa củ khoai môn 300g. Thì mình thấy cái phần vậy là nó vừa luôn, có độ dẻo và độ mềm. Trộn đều lên rồi các bạn sẽ cho nước cốt dừa vô nha. Phần bột mình thích cho nó béo một chút nên mình pha thêm nước cốt dừa. Và nếu mà các bạn không thích cái độ béo thì mình khỏi cho nước cốt dừa, mà mình thay bằng cái nước luộc khoai môn. Trộn đều xong rồi, trong cái lúc mà nước khoai môn luộc còn ấm ấm mình sẽ cho vào trong bột để bột nó nhanh nở. Cho vào từ từ nha, tùy theo cái độ hút nước của bột. Và cái tỷ lệ nước nó cũng khác nhau nữa. Các bạn có thể xem thêm phần mô tả mình để chi tiết luôn. Mình vừa cho vào thì các bạn vừa bóp đều ra vậy nè. Thấy khô thì các bạn cho thêm chút nữa nha. Và cũng bóp mình trộn cho thật là đều lên, nhồi mịn ra. Bột mà mình nhồi một lúc thì mình thấy nó dẻo và nó mịn vậy nè. Nó không có quá khô mà cũng đừng có bị nhão nha. Rồi sẽ đậy lại mình để chút cho nó nở ra. Quay trở lại nhân, bây giờ mình thấy nó nguội rồi, các bạn sẽ vo nhân luôn nha. Mình sẽ vo mỗi một viên là không tới muỗng canh. Cái viên chè thì nó sẽ hơi nhỏ. Còn nếu mà các bạn vo nhân mà làm bánh ít thì nó sẽ hơi lớn hơn chút. Cứ vo tròn tròn vậy nè.
Vo xong để qua bên. Quay trở lại thau nếp, bây giờ các bạn sẽ đi nhồi đều lên nè. Bắt đầu mình sẽ vo chè luôn. Bột của mình rất là dẻo, các bạn thấy cái phần bột nó dẻo mịn và nó không có bị nứt là nó vừa nha, còn nếu nứt là nó sẽ hơi khô á. Sẽ cho cái viên nhân vào giữa, túm đều phần bột lại, vo cho nó tròn lại nha. Bột có dư thì các bạn bỏ bớt ra, và không dư thì mình vo tròn lại luôn. Thì mình thấy cái tỷ lệ là 2 bột 1 nhân là cái viên chè nó vừa ăn, nó không có bị ngán. Và bên cái mâm mình có lót thêm chút xíu bột khô là bột nếp để mình để qua nó đừng có bị dính á. Các bạn cũng làm tương tự. Đây là cái phần bột màu trắng của khoai môn. Nếu thích có màu thì chút mình pha thêm màu. Viên ỉ thì các bạn vo bột, mình vo cho nó nhỏ nhỏ vậy nè là nó ngon. Mình dùng vài giọt màu thực phẩm nha, màu lá cẩm, để giúp cho khoai môn nó có cái màu hồng hồng á, nhìn nó cũng đẹp hơn. Còn nếu không thích thì các bạn bỏ qua bước này. Nhồi đều lên cho phần bột nó dẻo mềm trở lại. Mình cũng làm tương tự với cái phần bột màu trắng hồi nãy. Cũng lấy viên bột rồi cái gói nhân vào, gói cho nó sát sát. Mình gói cho nó sát sát vô rồi vo cho nó tròn lại. Lần lượt thì các bạn làm cho đến hết phần bột và nhân nha. Làm xong rồi thì bắt nước sôi lên, các bạn sẽ thả những cái viên bột vô. Mình cho vô xong rồi cái mình luộc á. Nước phải sôi thì mình hãy thả vô, rồi các bạn đẩy nhẹ nhẹ vậy nè, cho nó đừng có bị dính vào một chùm á. Và để đây mình luộc. Nước sôi bùng lên thì các bạn luộc trong vòng 5 phút là mình thấy nó chín nè, nó nổi lên trên là nó chín. Mình dùng tiếp đây là 700ml nước, cho cái phần đường hồi nãy vô để nấu nước đường ha. Phần muối cũng cho vô luôn, lá dứa các bạn cũng cho vào. Và đây là một nhánh gừng, mình cắt sợi ra mình cho vào nha, để nước đường nó ngon. Có gừng thì nó ấm ấm và nó có cái mùi thơm đặc trưng nữa. Nấu cho nó sôi lên. Quay qua đây thì mình thấy những cái viên chè nó nổi lên trên là nó chín. Các bạn sẽ vớt lên, mình cho vô trong cái thau nước để rửa bột. Cái bước này giúp cho cái nồi nước đường của mình á, nó không có bị đục nước. Rửa phần bột để cho nó trong nước đường nè, và nó không có bị hôi nữa. Lần lượt thì các bạn sẽ cho vô những cái viên ỉ để mình luộc luôn nha. Luộc xong hết, thả vô trong nước, rửa sạch, vớt lên cho nó ráo. Mình sẽ cho vô trong cái nồi nước đường nấu chè hồi nãy á. Khi đường tan hết thì các bạn hãy cho chè vô. Và mình cũng để lửa vừa thôi, mình nấu cho nó sôi lên. Cái phần này á, thì các bạn sẽ nấu sôi lên khoảng chừng 5 đến 10 phút để giúp cho chè của mình nó ngấm đều nước đường nha. Tùy theo cái độ nước nhiều hay ít nữa. Rồi mình sẽ để đây mình nấu thêm 5 phút nữa, tại vì chè đã sôi sẵn rồi đó. Nồi chè của mình đã hoàn thành rồi nè. Nước thì trong veo, những cái viên chè thì nó tròn tròn, nhìn rất là hấp dẫn ha. Cái cách làm này thì viên chè nó không có bị chảy xệ nè, và nó tròn đều, có thêm màu nhìn nó cũng ngon nữa. Chè thì các bạn sẽ múc ra chén, ăn đến đâu thì mình múc đến đó. Do chè này mình cúng nên mình múc ra những cái chén nhỏ nhỏ. Có thể thêm một ít mè rang hoặc là đậu phộng rang vào để ăn cùng cho nó ngon. Vậy là mình đã làm xong cái món chè trôi nước, một món chè dân dã từ bột nếp nhưng mà ai cũng thích hết trơn á. Cùng với phần nhân đậu xanh béo béo bùi bùi nằm ở giữa viên chè. Lớp bột và lớp nhân á, nhìn nó cũng đều nữa nè. Chè thì có cái độ ngọt vừa, mình không có làm quá ngọt đâu. Nước chè cũng hơi nhiều, các bạn có thể hâm tới hâm lui. Mình ăn được 2 đến 3 ngày luôn, vẫn không có bị khô cứng. Và đến đây thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Vui lòng đăng ký kênh, like và chia sẻ những video ủng hộ mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.